Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Một cách sống khác. Tập 5. Trí nhớ, Alzheimer và mối liên hệ giữa tâm, nghiệp. Trong tập trước, người nghe đã được cảnh báo về một nguy cơ rất âm thầm. Tư nhiều, làm nhiều nhưng tâm lại không đổi. Khi Phật Pháp trở thành kiến thức, trở thành vai trò, mà lòng khiêm cung và từ bi không lớn lên tương ứng, thì chính sự tu tập ấy có thể trở thành chướng ngại. Trong đời sống hiện đại, có một nỗi sợ âm thầm mà nhiều người mang theo khi bước vào tuổi trung niên và tuổi già. Không phải nghèo, không phải bệnh tật thân xác, mà là mất trí nhớ, quên dần những điều quen thuộc, không nhận ra người thân, không nhớ mình là ai, đã sống như thế nào. Người ta gọi đó là Alzheimer, một chứng suy giảm trí nhớ nghiêm trọng. Khi nghe đến cái tên ấy, phần lớn con người nghĩ ngay đến não bộ, đến tế bào thần kinh, đến nguyên nhân sinh học. Và dĩ nhiên, ở tầng vật lý, điều đó là đúng. Nhưng trong những buổi giảng của đạo sư Lama Zopa Rinpoche, bậc đại hành gia của Phật Pháp Tây Tạng, vị Lạt Ma được kính trọng trên toàn thế giới, Ngài lại mở ra một góc nhìn khác, sâu và lặng hơn. Ngài không phủ nhận khoa học. Ngài chỉ nói rằng, nếu chỉ nhìn con người như một khối thân xác, thì chưa đủ. Phật Pháp nhìn trí nhớ không chỉ là chức năng của não, mà là biểu hiện của trạng thái tâm và nghiệp lực tích lũy suốt một đời, thậm chí nhiều đời. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhắc đến các bậc hành giả lớn. Có những vị đã cao tuổi, thân thể yếu, nhưng trí nhớ vẫn sáng rõ một cách lạ thường. Nhớ từng câu pháp, từng chi tiết nhỏ, dù đã học từ rất lâu. Không phải vì họ thông minh hơn người khác, mà vì tâm của họ ít bị che phủ. Ngài nói đại ý rằng, khi tâm càng thanh tịnh, trí nhớ càng rõ. Khi tâm bị che mờ bởi nhiều nghiệp chướng, trí nhớ cũng mờ theo. Trong Phật Pháp, có một cách hiểu rất khác về quên. Quên không chỉ là mật thông tin, mà là tâm không còn khả năng nắm giữ rõ ràng những gì đi qua nó. Và nguyên nhân sâu xa không chỉ nằm ở tuổi tác, mà nằm ở sự rối loạn và nặng nề của dòng tâm. Một đời sống đầy căng thẳng. Nhiều oán giận không được hóa giải. Nhiều tham cầu không bao giờ đủ. Nhiều ám ảnh, lo lắng, sợ hãi kéo dài. Tất cả những điều đó, theo Phật Pháp, không mất đi khi con người già đi. Chúng lặng lại thành nghiệp, thành chướng ngại, và dần dần che phủ khả năng nhận biết. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, trí nhớ không phải là thứ có thể giữ lại bằng cố gắng. Nó là hệ quả tự nhiên của một đời sống có giới, có chánh niệm, có sự chăm sóc tâm. Ngài nhấn mạnh rất rõ vai trò của giới. Một người sống có giới, dù chỉ là những giới căn bản, thì tâm thường ít xáo trộn hơn, ít hối hận, ít tự trách, ít mâu thuẫn nội tâm. Và chính sự ít xáo trộn đó làm cho tâm trở nên trọng, giống như mặt nước ít gọn. Khi mất nước lắng, hình ảnh tự nhiên hiện rõ. Khi tâm lặng, trí nhớ tự nhiên sáng. Ngược lại, một đời sống buông thả theo Phật Pháp để lại rất nhiều dấu vết trong tâm. Những dấu vết ấy không phải lúc nào cũng biểu hiện thành cảm xúc rõ ràng. Nhiều khi, chúng chỉ là một cảm giác mờ mịt, một sự thiếu sáng suốt, một sự quên dần rất nhẹ. Nhưng kéo dài. Lama Zopa Rinpoche không nói rằng tất cả các trường hợp Alzheimer đều do nghiệp. Ngài rất cẩn trọng ở điểm này. Ngài chỉ nói rằng, nghiệp và tâm có vai trò rất lớn, và nếu bỏ qua tạng này, con người sẽ không nhìn đủ về nguyên nhân sâu xa của khổ đau. Ngài từng nói rằng, khi một người giữ giới, tâm họ có nhiều khoảnh khắc an ổn hơn. Những khoảnh khắc đó, dù ngắn, cũng tích lũy thành một nền tảng. Và nền tảng ấy theo họ rất lâu, không chỉ trong một đời. Phật Pháp không hứa hẹn rằng người tu sẽ không bệnh, không già, không chết. Nhưng Phật Pháp chỉ ra rằng chất lượng của tâm khi đối diện với những điều đó hoàn toàn có thể khác đi. Một người tâm loạn, khi trí nhớ suy giảm, sẽ rất hoảng loạn. Một người tâm tương đối ặng, khi trí nhớ yếu đi, vẫn có thể giữ được sự mềm mại bên trong. Trong bài giảng,
Lama Zopa Rinpoche nhắc rằng có những người trí nhớ giảm nhưng tâm lại rất hiện. Có những người nhớ kém nhưng lại dễ thương, dễ gần, không chống cự. Và theo Phật Pháp, đó cũng là kết quả của một đời sống đã gieo nhiều hạt giống thiện trong tâm. Series này không nhằm giải thích bệnh lý. Nó chỉ mở ra một cách nhìn khác. Trí nhớ không tách rời đời sống tinh thần. Cách con người sống, nghĩ, phản ứng mỗi ngày đang âm thầm chuẩn bị cho trạng thái của tâm về sau. Nếu hôm nay tâm còn nhiều sân hận, nhiều cố chấp, nhiều hơn thua, thì không có lý do gì để tin rằng khi già đi, tâm sẽ tự nhiên nhẹ. Ngược lại, nếu ngay bây giờ con người biết sống chậm hơn, giữ giới, bớt làm tổn thương, bớt tự làm nặng mình, thì dù thân có yếu, tâm vẫn có chỗ để nương tựa. Lama Zopa Rinpoche từng nói một câu rất giản dị: chăm sóc tâm bây giờ là đáng chăm sóc cho những năm cuối đời của mình. Phật Pháp không xa đời. Nó chỉ mỗi con người nhìn xa hơn một chút. Không chỉ cho hôm nay, mà cho cả quãng đường còn lại. Và nếu có một cách sống giúp tâm nhẹ hơn, trong hơn, ít che phủ hơn, thì đó không chỉ là chuyện tu hành. Đó là một sự chuẩn bị rất thực tế cho chính mình. Trong tập tiếp theo, một hiểu lầm phổ biến sẽ được tháo gỡ. Thọ giới không phải để trở thành người hoàn hảo hay bậc thánh. Đó là câu chuyện dành cho người tại gia, cho những ai bận rộn nhưng vẫn muốn sống có trách nhiệm hơn với chính mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.